Ngọc Nhi xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay, ngày 23 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Hết bộ tứ kim cương đến G7 NATO và giờ đây nhóm tình báo ngũ nhãn do Mỹ dẫn đầu sẽ mở rộng quan sát Trung Quốc với 2 tàu chiến mới từ Anh. Bất chấp trùng điệp hội nhóm mà Hoa Kỳ và các đồng minh đang hợp lực bày binh bố trận, chiến cờ Trung Quốc vẫn đều đặn gửi thông điệp răn đe đến Đài Loan lần thứ 10 trong tháng. Trước những sức ép từ Bắc Kinh, tàu ngầm nội địa đầu tiên của Đài Loan sẽ hạ thủy sớm hơn dự kiến. Câu chuyện về điều tra nguồn gốc virus SARS-CoV-2 tiếp tục được WHO tuyên bố giai đoạn 2 sẽ nhắm thẳng vào tắc trách ở Viện Virus học Vũ Hán. Ngay lập tức, Trung Quốc bác bỏ kế hoạch mang nước cờ chính trị này của WHO. Ở đấu trường kinh tế, Mỹ cam kết chống lưng cho Úc trong cuộc chiến thương mại với Trung Quốc. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới: Taliban bóc lột tiền của và tăng cường chiêu binh tại quận Kara. Vì sao Trung Quốc không thể dự đoán được thảm họa mưa lũ mới nhất? Lớp học ngoài trời độc đáo thắp lên hy vọng cho học sinh giữa dịch bệnh. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 23 tháng 7 ngay sau đây. Đấu trường biển đã chứng kiến thêm một người chơi mới khi Anh quyết tâm đưa hàng không mẫu hạm Queen Elizabeth thực hiện chuyến hành trình đầu tiên đến châu Á-Thái Bình Dương. Nó sẽ đi qua Biển Đông, những khu vực mà Trung Quốc thường xuyên bành trướng uy lực và tranh giành chủ quyền để tiến hành các cuộc tập trận cùng hạm đội của Mỹ, Nhật Bản, Hà Lan, Úc, Canada, New Zealand, Pháp. Thậm chí, Bộ trưởng Quốc phòng Anh còn tuyên bố sẽ chỉ định vĩnh viễn 2 tàu chiến đóng quân ở vùng biển châu Á. Các nhà quan sát quân sự Trung Quốc cho biết quyết định của Anh cử 2 tàu chiến tới hỗ trợ thường trực các hoạt động tự do hàng hải của Mỹ ở châu Á-Thái Bình Dương có thể giúp mở rộng ảnh hưởng của Liên minh tình báo ngũ nhãn, giám sát nhất cử nhất động của Bắc Kinh. Kế hoạch triển khai vĩnh viễn 2 tàu chiến ở vùng biển châu Á được Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace cho biết trong một thông báo chung tại Tokyo với người đồng cấp Nhật Bản Nobuo Kishi vào thứ Ba 20 tháng 7. Được biết, tháng 9 sắp tới đây, hàng không mẫu hạm Queen Elizabeth mang theo tiêm kích tàng hình F-35B cùng nhóm tàu hộ tống sẽ đến Nhật Bản. Trong bối cảnh London tăng cường quan hệ an ninh với Tokyo, nơi đã bày tỏ sự báo động ngày càng tăng trong những tháng gần đây về tham vọng lãnh thổ của Trung Quốc ở khu vực. Kết thúc cuộc hành trình này sẽ có 2 tàu chiến Anh ở lại vĩnh viễn vùng biển châu Á như thông báo mới đề cập. Chuyên gia Hải quân Lee Ji tại Bắc Kinh cho biết, sự hiện diện của 2 tàu chiến Anh bổ sung ở vùng biển châu Á sẽ không làm thay đổi đáng kể cán cân ở châu Á-Thái Bình Dương, nhưng có thể khiến Trung Quốc chịu áp lực chính trị từ dư luận quốc tế. Ông Lee cũng nhận định đây là một động thái chính trị mạo hiểm được thực hiện bởi nhóm ngũ nhãn, vốn từng tập trung vào việc chia sẻ thông tin tình báo và hiện đang lôi kéo sự tham gia của Nhật Bản và mở rộng hợp tác sang các hoạt động và phối hợp quân sự chung. Được biết, nhóm ngũ nhãn do Mỹ dẫn đầu, bao gồm Anh, Canada, New Zealand và Úc, có thỏa thuận trao đổi các thông tin tình báo, đơn cử như nhằm vào Liên Xô trong thời chiến tranh lạnh và dần xoay tầm ngắm sang Trung Quốc trong bối cảnh sức ảnh hưởng của Bắc Kinh ngày càng gia tăng. Với mạng lưới tình báo rộng rãi, nên Nhật Bản đang là một ứng viên tiềm năng đối với nhóm ngũ nhãn, trong khi Tokyo lại đang dần có những quyết sách đanh thép và cứng rắn hơn với Trung Quốc. Bên cạnh đó, theo ông Lee phân tích, những nhân vật nặng ký như Mỹ và Anh, 2 cường quốc trong Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, cũng đang cùng tham gia để chống lại một Trung Quốc đang trỗi dậy, và điều này có thể làm tê liệt ảnh hưởng chính trị của Bắc Kinh trong cộng đồng quốc tế. Theo Zhu Zhenming, một nhà nghiên cứu từ Viện Khoa học và Công nghệ Quân sự Yuan Wang ở Bắc Kinh cho biết, khả năng tác chiến của tàu sân bay Queen Elizabeth sẽ không gây ra mối đe dọa quân sự trực tiếp trong khu vực đối với Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Nhưng bất kỳ hoạt động hải quân chung tiềm năng nào trong tương lai giữa các lực lượng Mỹ, Anh và Nhật Bản có thể giúp cho Washington như hổ mọc thêm cánh, chia sẻ một phần nguồn lực và chi phí cho những kế hoạch lâu dài nhằm chống lại quân đội Trung Quốc. Trong lúc đó, Trung Quốc vẫn tiếp tục kiên trì với các thông điệp răn đe gửi đến hòn đảo Đài Loan. Theo báo cáo từ cơ quan phòng vệ hòn đảo MND, một máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào chiều thứ Tư ngày 21 tháng 7, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 10 trong tháng này. Báo cáo chi tiết cho biết một máy bay tác chiến chống tàu ngầm Thiểm Tây I-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân PLAAF đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay của PLAAF. Máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong khu vực nhận dạng của Đài Loan vào các ngày 2, 3, 4, 7, 8, 12, 13, 14, 15 và 21 tháng 7. Tất cả các máy bay trong tháng này đều bay động cơ phản lực cánh quạt chậm, bao gồm cả tác chiến điện tử, tác chiến chống tàu ngầm và các biến thể trinh sát.
Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vung xám bằng cách thường xuyên cho máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam. ADIZ là một khu vực trải dài bên ngoài không gian của một quốc gia, nơi các kiểm soát viên không lưu yêu cầu máy bay xâm nhập phải trình báo nhận dạng. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ của Đài Loan 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 17 lần vào tháng 2, 18 lần vào tháng 3 và 21 lần vào tháng 1. Năm ngoái, chúng đã được quan sát 19 lần vào tháng 12 và 22 lần vào khoảng tháng 11 và 22 lần vào tháng 10. Trước sức ép không ngừng từ phía bên kia eo biển, Đài Loan đang thúc đẩy củng cố sức mạnh quân sự của mình. Đài Bắc mới đây đã thông báo sẽ hạ thủy tàu ngầm nội địa đầu tiên của mình và xúc tiến nhận ngư lôi hạng nặng từ Mỹ sớm hơn dự kiến. Theo dự tính ban đầu, chiếc tàu ngầm đầu tiên mà Đài Bắc tự đóng sẽ thực hiện chuyến hải hành trong nửa đầu năm 2024 trước khi chính thức được đưa vào hoạt động năm 2025. Tuy nhiên, các giới chức quân sự nước này cho biết chuyến đi sẽ diễn ra sớm hơn vào tháng 9 năm 2023. Chính quyền Đài Loan đã đầu tư ngân sách là 49,3 tỷ Đài tệ, tương đương 1,75 tỷ đô để đóng con tàu ngầm nội địa đầu tiên này từ năm ngoái. Dự kiến các khâu lắp ráp toàn bộ bộ phận của con tàu sẽ hoàn thành vào cuối năm 2022 và các hệ thống điện tử sẽ được trang bị vào đầu năm 2023. Sau nhiều tháng thử nghiệm, con tàu sẽ bắt đầu thực hiện chuyến hải hành đầu tiên trước khi được ban giao cho lực lượng Hải quân Đài Bắc vào năm 2024. Nếu mọi thứ diễn biến đúng theo kế hoạch, quân đội nước này mong muốn được đầu tư thêm ngân sách để đóng thêm từ 8 đến 12 chiếc tàu ngầm chia thành nhiều đợt. Mỗi đợt sẽ đóng từ 2 đến 3 chiếc. Càng về sau, các con tàu sẽ được nâng cấp tiên tiến hơn so với các con tàu trước đó. Ngoài ra, quân đội cũng đang đẩy nhanh kế hoạch nhận 46 quả ngư lôi hạng nặng do Mỹ chuyển giao trước mối đe dọa ngày càng tăng từ Trung Quốc. Chủ đề đâu là nơi khởi nguồn cho dịch bệnh Covid-19 vẫn luôn là đề tài gây ra những cuộc đấu tố qua lại giữa Mỹ và Trung Quốc. Vào hôm thứ Năm 22 tháng 7, Trung Quốc đã lên tiếng bác bỏ kế hoạch của Tổ chức Y tế Thế giới WHO khởi động cuộc điều tra lần 2 về nguồn gốc của coronavirus với giả thuyết nó có thể đã trốn thoát ra khỏi một phòng thí nghiệm Trung Quốc. Lý do cho sự phản đối, Trung Quốc nhắc lại lập trường cáo buộc cuộc điều tra lần 2 là một chiêu trò chính trị chứ không nhằm phục vụ nghiên cứu khoa học. Trong tháng này, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đề xuất giai đoạn 2 của các nghiên cứu về nguồn gốc của coronavirus tại Trung Quốc, bao gồm kiểm tra các phòng thí nghiệm và thành phố Vũ Hán, kêu gọi sự minh bạch từ các cơ quan chức năng. Trước thông tin này, ông Tăng Ích Tân, Thứ trưởng Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NSC, nói với các phóng viên rằng chúng tôi sẽ không chấp nhận một kế hoạch truy tìm nguồn gốc như vậy vì nó coi thường ý thức cộng đồng và thách thức khoa học. Ông Tăng cho biết đã rất ngạc nhiên khi lần đầu đọc bản kế hoạch của WHO liệt kê giả thuyết rằng Trung Quốc vi phạm các quy trình trong phòng thí nghiệm đã khiến virus bị rò rỉ trong quá trình nghiên cứu. Trong khi người đứng đầu WHO hồi đầu tháng 7 cho biết các cuộc điều tra về nguồn gốc của đại dịch Covid-19 ở Trung Quốc đang bị cản trở do thiếu dữ liệu thô về những ngày đầu tiên lây lan ở đó. Hồi tháng 3, WHO công bố báo cáo điều tra ban đầu về nguồn gốc dịch COVID-19, trong đó xác định virus SARS-CoV-2 có thể bắt nguồn từ động vật trước khi lây lan sang con người vào khoảng tháng 12 năm 2019. Phía Bắc Kinh cũng nhiều lần nhấn mạnh đã hợp tác rất đầy đủ trong cuộc điều tra đầu tiên của WHO. Tuy nhiên, ngày càng có nhiều quốc gia phương Tây đặt câu hỏi về tính chính xác của báo cáo ban đầu này. Do vậy, Tổng thống Joe Biden hồi tháng 5 đã ra lệnh cho các cơ quan tình báo Mỹ tìm hiểu về khả năng xảy ra một vụ tai nạn rò rỉ trong phòng thí nghiệm ở Trung Quốc. Ông Tăng Ích Tân nhắc lại quan điểm của Trung Quốc rằng một số dữ liệu không thể được chia sẻ hoàn toàn do lo ngại về quyền riêng tư. Chúng tôi hy vọng WHO sẽ nghiêm túc xem xét các cân nhắc và đề xuất của các chuyên gia Trung Quốc và thực sự coi việc truy tìm nguồn gốc của virus SARS-CoV-2 là một vấn đề khoa học và loại bỏ sự can thiệp chính trị. Ông Tăng cùng với các quan chức khác và các chuyên gia Trung Quốc đã ra lời kêu gọi WHO mở rộng các nỗ lực truy xuất nguồn gốc bên ngoài Trung Quốc sang các quốc gia khác. Các nhân vật ngoại giao chiến làng của Trung Quốc cũng đã liên tục phản pháo hướng mục tiêu nghi ngờ làm rò rỉ virus đến cơ sở lục quân Fort Detrick của Mỹ ở bang Maryland. Ở một diễn biến khác, mặc dù Trung Quốc kiên quyết bác bỏ cáo buộc nhúng tay vào các cuộc tấn công mạng, nhưng cơ quan an ninh của các nước liên tục phanh phui nhiều vụ liên quan đến tin tặc từ Bắc Kinh. Mới đây, cơ quan giám sát an ninh mạng của Pháp ANSSI đã phát đi cảnh báo về các cuộc tấn công do nhóm hack APT31 có liên hệ với Trung Quốc thực hiện. Mục tiêu của các hacker là nhằm vào một số đối tượng lớn của các tổ chức Pháp.
Trong thông báo mới, ANSSI cho biết hiện đang xử lý một chiến dịch xâm nhập quy mô lớn vào hệ thống mạng của nhiều tổ chức ở Pháp. Các cuộc tấn công này do một nhóm tin tặc có tên là APT31 dẫn đầu và chúng vẫn đang tiếp diễn. Thông qua điều tra, ANSSI phát hiện các đối tượng đã lợi dụng mạng lưới các bộ định tuyến trong nhà đã bị xâm nhập để làm trung gian cho các hoạt động trinh sát và thực hiện các cuộc tấn công của mình. Trong bối cảnh căng thẳng thương mại giữa Úc và Trung Quốc không ngừng gia tăng, cán cân lại có vẻ nghiêng phần lợi thế về Úc hơn khi Hoa Kỳ đã quyết định chen chân vào, tuyên bố sẽ theo dõi chặt chẽ. Không những vậy, đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai còn nói rằng Mỹ cam kết hợp tác với các đồng minh, trong đó có Úc, để giải quyết các chính sách của Trung Quốc gây tổn hại cho người lao động, doanh nghiệp và công dân của Mỹ, Úc. Vào thứ Tư 21 tháng 7, đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai và Bộ trưởng Thương mại Úc Dan Tehan đã đồng ý tiếp tục làm việc để phát triển một chính sách thương mại kỹ thuật số, giải quyết nhu cầu của người lao động và hợp tác trên hệ thống cởi mở, tự do, dân chủ. Bà Tai cũng tuyên bố rằng Hoa Kỳ sẽ sát cánh với Úc để giải quyết thách thức chung và hỗ trợ thương mại quốc tế dựa trên các quy tắc để thúc đẩy các hoạt động thương mại công bằng theo định hướng thị trường. Được biết, căng thẳng thương mại giữa Úc và Trung Quốc đã bùng phát sau khi Úc cấm triển khai mạng 5G của tập đoàn viễn thông khổng lồ Huawei Technologies của Trung Quốc vào năm 2018. Sau đó, nó trở nên tồi tệ hơn kể từ khi Canberra kêu gọi một cuộc điều tra quốc tế về nguồn gốc của coronavirus. Ăn miếng trả miếng, Trung Quốc với vị trí là đối tác thương mại lớn nhất của Úc đã đáp trả bằng cách áp đặt thuế quan đối với rượu vang và lúa mạch từ Úc và hạn chế nhập khẩu thịt bò, than và nho của Úc. Tất cả những động thái này được Mỹ mô tả là hành động ép buộc kinh tế. Úc vào tháng 6 đã đưa những o ép của Trung Quốc về sản phẩm rượu vang lên Tổ chức Thương mại Thế giới. Vào tháng 5, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết Trung Quốc luôn cho rằng quan hệ Trung-Úc lành mạnh và ổn định là vì lợi ích cơ bản của cả hai nước. Thưa quý vị, hồi đầu tháng 7, Taliban đã chiếm được trung tâm quận Kandahar thuộc phía bắc Afghanistan. Các quan chức và người dân tại khu vực này đang vô cùng hoang mang khi lực lượng phiến quân ra sức bóc lột tiền, tài sản của người dân, đồng thời tăng cường các hoạt động chiêu binh. Những tay súng Taliban đóng quân ở tỉnh Bangka đang đàn áp buộc người dân địa phương sống trong các khu vực bị chiếm đóng phải trả cho nhóm phiến quân một phần thu nhập của họ. Ông Mohammad Yusuf, quyền thống đốc ở Kandahar, cho biết chỉ có khoảng 20 chiến binh Taliban đang đóng tại các khu hành chính và trụ sở cảnh sát của quận. Những người còn lại đã tiến vào các ngôi làng để bắt buộc người dân quyên góp tiền. Theo lời quận trưởng quận Sotabha ở tỉnh Bangka, lực lượng Hồi giáo còn áp khoản thuế vượt khả năng chi trả lên những tiểu thương và người dân, đồng thời hạch sách những ai không có nhiều tiền. Kể từ sau khi Taliban gia tăng tình trạng bạo lực, các hoạt động kinh doanh đã bị ảnh hưởng nặng nề, đặc biệt là những khu vực có cảng cạn như là Hairatan. Trước tình hình này, lực lượng an ninh Afghanistan đã trấn an người dân rằng họ sẽ sớm khởi động các chiến dịch tấn công để bảo vệ thành phố, bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân. Mặt khác, Taliban cũng đang tiến hành các cuộc chiêu binh rầm rộ tại Bangka. Trước bối cảnh ngàn cân treo sợi tóc trong tình thế bạo lực gia tăng tại Afghanistan, Hoa Kỳ đang làm việc với các đồng minh để đảm bảo một số địa điểm cư trú ở nước ngoài cho khoảng 4.000 công dân Afghanistan và gia đình của họ khi quân đội Hoa Kỳ và liên quân rút khỏi đất nước bị chiến tranh tàn phá. Đây là một nỗ lực nhằm giải quyết tạm thời hơn 10.000 thị thực nhập cư đặc biệt cho người Afghanistan đủ điều kiện còn tồn động, những người đã giúp đỡ quân đội Mỹ trong suốt 20 năm qua. Nỗ lực này của Mỹ nằm trong chiến dịch tị nạn đồng minh. Đối với những người đã hoàn thành phần lớn thủ tục xin thị thực thì sẽ được sơ tán đến một đồn trú của quân đội Hoa Kỳ ở Virginia. Một quan chức giấu tên nói thêm rằng do sự hiện diện quân sự hạn chế của Mỹ ở Afghanistan, những người đủ điều kiện thực hiện chuyến bay sơ tán nhưng ở xa như phía bắc đất nước phải tự mình thực hiện chuyến hành trình tới thủ đô Kabul hoặc tới quốc gia đồng minh của Mỹ để chờ cấp đủ thị thực. Tuần trước, Nhà Trắng thông báo sẽ bắt đầu các chuyến bay sơ tán trong tháng này cho các công dân Afghanistan và gia đình của họ, những người đã hỗ trợ Liên quân Mỹ và NATO trong cuộc chiến dài nhất của Mỹ ở Afghanistan. Bởi lẽ khi Mỹ rút quân và lực lượng Taliban trỗi dậy nhanh chóng, nhiều lo ngại rằng những người Afghanistan đã giúp đỡ các lực lượng Mỹ và NATO sẽ phải đối mặt với quả báo. Tại Lầu Năm Góc hôm thứ Tư 21 tháng 7, một sĩ quan quân đội cấp cao đã nói với các phóng viên rằng Mỹ đã hoàn thành hơn 95% nhiệm vụ quan trọng rút khỏi Afghanistan. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Lục quân Hoa Kỳ, tướng Mark Milley cho biết, Hoa Kỳ đã tiến hành hơn 980 chuyến vận chuyển hàng hóa trong vòng chưa đầy 3 tháng.
Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ cho biết, Nhà Trắng sẽ tái áp dụng các biện pháp hạn chế tại khu vực biên giới trên bộ với Mexico và Canada. Đồng thời, Mỹ cũng sẽ hủy bỏ các chuyến du lịch đến nước này trong ít nhất 1 tháng nữa. Tuyên bố này được đưa ra chỉ vài ngày sau khi các quan chức Canada thông báo sẽ sớm mở cửa đón các du khách Hoa Kỳ. Phát ngôn viên của Bộ An ninh Nội địa Mỹ cho biết sẽ kéo dài các lệnh hạn chế đi lại không cần thiết và các bến phà và biên giới với Canada, Mexico đến hết ngày 21 tháng 8 nhằm giảm sự lây lan của COVID-19, đặc biệt là nguy hiểm từ biến thể Delta. Cơ quan này cũng thường xuyên liên lạc với phía Canada và Mexico để xác định các yếu tố và điều kiện cần thiết cho phép nới lỏng các hạn chế một cách an toàn và bền vững. Vào tháng 3 năm 2020, Hoa Kỳ đã đóng cửa biên giới trên bộ với 2 nước láng giềng để hạn chế sự lây lan của coronavirus. Bộ An ninh Nội địa Mỹ đã phối hợp với các nhà chức trách Canada và Mexico liên tục gia hạn các hạn chế đi lại kể từ thời điểm đó. Hôm 19 tháng 7, các quan chức Canada đưa ra thông báo từ ngày 9 tháng 8, các du khách Hoa Kỳ được tiêm vaccine đầy đủ có thể nhập cảnh vào nước này. Cập nhật một thông tin đáng chú ý về thảm họa mưa lũ kinh hoàng đổ bộ miền Trung Trung Quốc. Nếu Trịnh Châu, Trung Quốc trải qua cơn mưa lớn nhất trong 1.000 năm qua, thì tỉnh Hải Nam chứng kiến cảnh sơ tán khẩn cấp của hơn 100.000 người. Câu hỏi mà giới quan sát đặt ra là tại sao các nhà dự báo thời tiết ở Trung Quốc không thể đoán trước được thảm họa mới nhất này? Nguồn tin từ tờ South China Morning Post cho biết, các nhà dự báo thời tiết đã dự đoán lượng mưa lớn trước trận lũ kinh hoàng đổ bộ vào miền Trung Trung Quốc trong tuần này, nhưng đã đưa ra cảnh báo sai địa điểm và sai thời điểm. Shuai Fang, Phó Giám đốc Dịch vụ Khí tượng của Hà Nam cho biết, chính quyền tỉnh đã được cảnh báo về nguy cơ do thời tiết khắc nghiệt vào thứ Năm tuần trước. Thế nhưng một ngày trước khi những trận mưa như trút nước xảy ra, địa điểm dự kiến mà trận mưa lớn sẽ ập đến đầu tiên là Giao Châu, một thành phố dưới chân núi Thái Hành. Hôm thứ Bảy 17 tháng 7, chính quyền địa phương đã đưa ra một thông báo cảnh báo rằng Giao Châu có thể hứng chịu lượng mưa lên tới 500 mm vào thứ Hai 19 tháng 7, có nguy cơ gây ra lũ lụt lớn nhất trong một thế kỷ và phải di dời một số cư dân khỏi các khu vực trũng thấp. Các khu vực khác bao gồm thủ phủ của tỉnh Trịnh Châu cách đó chưa đầy 100 km về phía nam, được cho là sẽ có tác động nhỏ hơn. Vậy mà cuối cùng lượng mưa tồi tệ nhất đã ập đến Trịnh Châu, thành phố 12 triệu dân, chậm hơn một ngày so với dự báo. Vào sáng thứ Ba 20 tháng 7, thành phố đã ban bố báo động đỏ, mức cảnh báo cao nhất của đất nước, nhưng hầu hết cư dân đã trên đường đi làm. Thành phố đã chứng kiến lượng mưa hơn 200 mm chỉ trong 1 giờ, lượng mưa cao nhất từng được ghi nhận ở Trung Quốc. Vào buổi chiều, Trịnh Châu chứng kiến lượng mưa nhiều hơn mức bình thường trong nửa năm, gây ngập lụt đường phố và khiến hàng trăm hành khách bị mắc kẹt trong các chuyến tàu điện ngầm. Ít nhất 25 người thiệt mạng trong trận lũ lụt, trong khi nguồn cung cấp điện và nước sinh hoạt bị cắt hết từ quận này sang quận khác. Một số trạm thời tiết không có dữ liệu vì thiết bị của họ đã bị hỏng. Các nghiên cứu trước đây đã phát hiện ra rằng lượng mưa là một trong những điều khó dự báo nhất, và hầu hết các nhà khí tượng học cho biết vẫn chưa thể dự đoán lượng mưa sẽ rơi chính xác vào giờ nào ngày hôm sau. Theo một nghiên cứu được thực hiện vào năm ngoái bởi phòng thí nghiệm trọng điểm của nhà nước về thời tiết khắc nghiệt ở Trung Quốc, các cơ quan quản lý thời tiết của Trung Quốc đã đưa ra dự báo mưa trong vòng 24 giờ đúng khoảng 15%. Trong năm 2008, con số này đã tăng lên 20% vào năm 2019. Ngay cả ở Hoa Kỳ, Nhật Bản và châu Âu, nơi có lịch sử lâu đời hơn nhiều về khí tượng, độ chính xác là khoảng 30%. Trong một thông tin cập nhật về tình hình Thế vận hội Olympic Tokyo, đài truyền hình NHK vừa đưa tin cựu Thủ tướng Shinzo Abe, người đã từng hóa trang thành nhân vật trò chơi điện tử Super Mario để quảng bá cho Thế vận hội Tokyo ở Rio, không thể tham dự lễ khai mạc Thế vận hội trong năm nay. Vào năm 2013, cựu Thủ tướng Abe đã cam kết trước các thành viên Ủy ban Olympic quốc tế rằng thảm họa hạt nhân kéo dài ở Fukushima đã được kiểm soát và khẳng định người Nhật có niềm đam mê, lòng tự hào và niềm tin mạnh mẽ đối với Thế vận hội. Do đó, ông chính là người đóng vai trò to lớn trong việc giành quyền tổ chức Thế vận hội về cho Tokyo. Thế nhưng theo NHK, Thủ tướng Abe đã quyết định không tham dự buổi lễ khai mạc Thế vận hội Olympic năm nay, sau khi Tokyo tuyên bố tình trạng khẩn cấp và các lệnh hạn chế nhằm giữ an toàn cho người dân và quan khách trong bối cảnh dịch bệnh. Thay vào đó, Thủ tướng đương nhiệm Yoshihide Suga đã có mặt tại buổi lễ. Được biết, ông Abe đã từ chức vào năm ngoái vì lý do sức khỏe. Lễ khai mạc Olympic Tokyo năm nay diễn ra với khoảng 950 người tham dự, trong đó có 20 nhà lãnh đạo toàn cầu và các giới chức. Do tình hình dịch COVID-19 diễn ra phức tạp, nên ban tổ chức Olympic Tokyo 2020 quyết định sẽ không có khán giả trong các sự kiện diễn ra tại Tokyo và các tỉnh lân cận là Chiba, Saitama và Kanagawa. Số ca nhiễm COVID-19 tăng vọt ở thủ đô và dự kiến không ngừng gia tăng trong thời gian tới, đang gây áp lực lớn cho hệ thống y tế.
Hiện chỉ có 1/3 người dân Nhật được tiêm ít nhất một liều vaccine và họ lo ngại Thế vận hội có thể trở thành một sự kiện lây nhiễm. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một hình ảnh đầy tích cực vẫn tồn tại ở Ấn Độ giữa những đổ nát và thảm cảnh mà đại dịch Covid-19 gây ra. Theo đó, khi các trường đại học bị đóng cửa do coronavirus tấn công kể từ tháng 3, các giáo viên ở Hakkan của Ấn Độ đã tìm ra một phương pháp mới để truyền đạt bài giảng cho những học sinh không thể học trực tuyến vì thiếu các thiết bị hiện đại. Đó là mở các lớp học ngoài trời. Chỉ với một chiếc bảng đen trên vách nhà mỗi học sinh, quy định giãn cách vẫn tuân thủ đầy đủ, những lớp học vẫn tiếp tục và những con chữ vẫn được truyền dạy. Shapan Kumar là hiệu trưởng của một trường học ở làng Dumatha của thành phố Dumka, Ấn Độ. Trường học của ông ấy đã đóng cửa từ tháng 3 năm ngoái. Đối với học sinh nông thôn mà cha mẹ không đủ tiền mua điện thoại thông minh, thì việc tham gia khóa học trực tuyến là không thể, đặc biệt là ở các làng có kết nối di động kém. Để không làm gián đoạn việc học, hiệu trưởng Kumar đẩy ra một ý tưởng, biến những bức tường của các ngôi nhà trong làng thành bảng đen và dạy học sinh ở ngoài trời. Ý tưởng này đã được dân làng hoan nghênh. Họ đã sơn hàng chục tấm bảng đen lên những ngôi nhà dọc theo một con đường rộng tương đối. Họ cũng xây một bục cao ở chân tường để làm ghế dài cho học sinh ngồi khi đến lớp. Lớp học bắt đầu vào 8 giờ sáng và kéo dài 2 tiếng. Thầy Kumar chia sẻ lớp học đã được bắt đầu từ năm 2020. Để hạn chế sự lây lan của Covid-19, những học sinh ngồi cách xa nhau, đồng thời đeo khẩu trang và rửa tay rất thường xuyên. Để có thể dạy được trong không gian rộng lớn ngoài trời, hiệu trưởng Kumar đã dùng loa để giảng bài. Với lớp học độc đáo này, học sinh không chỉ được học kiến thức từ sách giáo khoa mà còn có được nhiều kỹ năng sống thiết thực như cách làm phấn, cách làm đệm bằng lá cọ, cách làm chổi và những thứ khác mà học sinh quan tâm. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 23 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Nhi mến chào quý vị và hẹn gặp lại.